Bạn đang tìm kiếm cho mình những mẩu chuyện cười tiếu lâm hay, chuyện cười tiếu lâm ngắn. Quang Trung kể chuyện mời bạn tham khảo trong video của chúng tôi để có thêm nhiều tiếng cười sảng khoái hơn nhé. 24 chuyện cười tiếu lâm ngắn, bá đạo đem lại tiếng cười sảng khoái. Chuyện tiếu lâm 1, ăn nói khoan thai. Ngày xưa có một người nuôi phải thằng đầy tớ tính hay láo táo, chưa đặt đít đã đặt mồm, bả đâu nói đấy, chẳng ra đầu đuôi làm sao cả. Một hôm thầy mắng tớ rằng, từ giày không được ăn nói hấp tấp như thế nữa, nói câu gì phải cho có đầu có đuôi, chứ không được nói nhăng nói nhít. Một lát sau, người chủ ngồi ăn thuốc lá, tàn thuốc rơi vào áo nhiễu. Thằng đầy tớ trông thấy mới ra đứng khoanh tay, nói thong thả rằng, thưa thầy, trứng con ngài, đem ủ, nở ra, con tằm, kéo kén, ươm tơ đem ra, kẻ chợ, bán, người ta, mua về, bán lại cho, chu khách, đóng hòm, trở về tàu, bên tàu, mới đem, dệt thành nhiễu rồi, đóng hòm, lại trở, sang bên. An Nam, cửa hàng ta, buôn về, bán lại, thầy mới đi mua, đem về nhà. Gọi, thợ may đến, cắt áo, khâu xong, thầy mặc, thầy ngồi, ăn, thuốc lá, tàn thuốc, rơi, cháy kia cả. Anh chủ vội vàng trông xuống, thì áo đã cháy mất một mảng to. Giận quá, mắng thằng ấy rằng, sao mày không bảo ngay, mà mày nói lôi thôi thế? Nó thưa rằng, vừa ăn nãy, thầy mới dặn con phải ăn nói cho có đầu có đuôi. Chuyện tiếu lâm 2, chuyện kiếm hiệp. Trong buổi tiệc, có người tự khoe rằng mình rất sành chuyện kiếm hiệp bên tàu, kể rằng, đêm kia, một vị quái hiệp đứng trên nóc nhà thình lình bị một kẻ lén đập cây gậy sắt trên đầu. Cây gậy tròn bằng bắp chân chạm phải đầu quái hiệp, gãy làm đôi. Khúc gậy bị gãy nặng đến nỗi rớt xuống thủng mái ngói, rơi trúng một người đang ngủ gãy giò. Thế mà quái hiệp không biết rằng mình vừa bị đánh, ghê chưa? Kể xong, người ấy hỏi, các bạn có biết vị cao thủ võ lâm ấy là ai không? Tức thì có người đáp, là cha của thằng đặt chuyện đó chứ ai. Chuyện tiếu lâm 3, ưu điểm. Chàng trai nói với cô gái mà anh vừa chinh phục thành công, anh không uống rượu, không hút thuốc lá, không bài bạc, không lăng nhăng trai gái. Ma túy là thứ anh lánh xa, thế nhưng, anh vẫn có một khuyết điểm nho nhỏ, em à. Cô gái chớp mắt. Là gì hỉ? Anh nói đi, em sẵn sàng tha thứ hết, anh có bao nhiêu ưu điểm thế cơ mà. À, chả là, anh hay nói dối. Chuyện tiếu lâm 4, con ai? Vợ có thai chồng rất vui lấy điện thoại vợ gửi tin nhắn, tôi có thai, cho toàn danh bạ để mọi người chia vui. Ngay lập tức nhận được tin trả lời. Mẹ vợ, sao nói chồng không sinh được, còn quy, hệ với thằng tiểu Lý à? Đồng nghiệp, không phải chứ, mới 2 ngày mà. Bạn thân, chúng ta đã nửa năm không gặp, đừng có đổ lên đầu tôi. Cấp trên, tôi cho cô 10 tia, cô nghỉ một thời gian đi. Khách hàng, được rồi, đừng dọa tôi, mai ký hợp đồng. Đồng nghiệp, không phải cô nói là của tôi chứ, hôm đó có sếp nữa mà. Người lạ, đừng có lừa tôi đã phẫu thuật triệt sản rồi. Người lạ, cô định xử lý như thế nào? Chồng lăn ra bất tỉnh. Chuyện tiếu lâm 5, nhớ kỹ thêm tí nữa. Thấy cơ thể mình đột nhiên có nhiều thay đổi, một phụ nữ đi khám bệnh và được bác sĩ cho biết, chị đã có thai. Chị ta giận dữ mắng cho bác sĩ một trận và một mực cho rằng điều đó không thể xảy ra vì chồng mình đã đi công tác nước ngoài hơn 1 năm. Một tuần lễ sau, bệnh nhân đó lại đến phòng mạch và nhỏ nhẹ. Thưa bác sĩ, lần trước tôi quên khuấy mất là cách đây 2 tháng chồng tôi có về phép. Ông bác sĩ tủm tỉm cười. Nghe có vẻ khá hơn rồi đấy, nhưng cô cần nhớ kỹ lại một chút nữa, vì cái thai đã sang tháng thứ 4 rồi. Chuyện tiếu lâm 6, bàn luận về tình yêu. Các bác sĩ cho rằng, tình yêu là căn bệnh, cần chữa trị bệnh nhân bằng chế độ nằm giường. Nhà vật lý, sao lại gọi tình yêu là căn bệnh được khi mà nó tiêu hao năng lượng nhiều như thế? Phải gọi tình yêu là hoạt động. Nhà cơ học, sao lại gọi tình yêu là hoạt động được, khi mà tổ hợp máy chính vẫn đứng yên? Phải gọi tình yêu là nghệ thuật. Nhà nghiên cứu nghệ thuật, sao lại gọi tình yêu là nghệ thuật khi mà ai cũng e ngại phô ra cho người khác xem? Phải nói tình yêu là trò gian lận.
Luật gia, sao gọi tình yêu là trò gian lận khi mà hai phía đều thỏa mãn? Phải nói tình yêu là hợp đồng sản xuất. Nhà doanh nghiệp, sao lại gọi tình yêu là hợp đồng sản xuất được khi mà chi phí tốn kém nhiều hơn giá trị sản phẩm cuối cùng? Phải nói tình yêu là khoa học. Giáo sư, sao gọi tình yêu là khoa học được khi mà đám sinh viên làm được còn tôi thì không? Chuyện Tiếu Lâm 7, ngắn quá không nắm được. Ở hội chợ Xuân, một cậu bé 4 tuổi đang ngồi khóc vì bị lạc. Bác bảo vệ tiến tới an ủi cậu bé rồi nói: nếu cháu không muốn bị đi lạc thì cháu phải nắm chặt váy mẹ cháu chứ. Cậu bé sụt sịt nói: nhưng mà váy mẹ cháu ngắn quá, cháu không nắm được hu hu hu. Chuyện Tiếu Lâm 8, thỏ kêu khác thường. Một chàng thợ săn mới vào nghề mời hàng xóm, người đang đau buồn vì mất chú mèo cưng, sang ăn mừng chuyến đi săn đầu tiên. Sau khi cơm no rượu say, người hàng xóm nức nở khen ngon rồi hỏi: món gì thế? Thịt thỏ, chủ nhà đáp. Anh tìm đâu ra thỏ ở vùng này? Tối qua, tôi đang ở trong nhà thì có tiếng động ngoài cửa. Tôi mang súng bước ra, thấy một con thỏ dương mắt nhìn, tôi cho nó ngay một phát vào giữa trán. Nó chỉ kịp kêu meo một tiếng. Hả, ngất. Chuyện Tiếu Lâm 9, sang ngay. Có tiếng gõ cửa, chủ nhà chạy ra mở. Cháu đấy à? Vào đi, nào cháu cần gì? Bố cháu muốn mượn bác cái mở nút chai. Mắt ông ta sáng lên, nút chai à? Về nhà nói với bố chuẩn bị thêm cái chén, bác sẽ tự tay mang ngay sang bây giờ nhé. Chuyện Tiếu Lâm 10, vấn đáp lịch sử. Trong một buổi thi vấn đáp lịch sử, anh hãy cho biết, Lê Lợi là ai? Dạ, em không biết. Thế anh có biết, Trần Hưng Đạo là ai không? Dạ, em không biết. Thôi, nếu anh trả lời được câu này, tôi sẽ cho anh qua. Anh có biết Trương Chắc, Trương Nhị là ai không? Dạ, em cũng không biết. Vậy thì mời anh ra, tôi không thể cho anh qua được. Thế thầy có biết Hùng Móm, Minh Sẹo, Phúc Hùng, Dũng Cô Hồn là ai không? Hả? Thầy có băng của thầy, em cũng có băng của em chứ. Thầy đừng đem băng của thầy ra dọa em nhé. Chuyện Tiếu Lâm 11, đến chết vẫn còn lầm lẫn. Hai vợ chồng nọ có 5 đứa con, 4 đứa đầu thì trắng trẻo xinh đẹp, chỉ có đứa út đen đủi, xấu xí tệ. Người chồng nghi ngờ lắm nhưng không dám nói ra. Đến lúc lâm chung, mới ra hiệu gọi bà vợ lại hỏi. Tôi sắp đi đây, trước khi chết tôi hỏi thật bà một điều. Thằng út làm sao, nó có thật sự là con của tôi không? Đến giờ phút này thì tôi cũng không giấu giếm gì ông. Thằng út mới thật sự là con của ông. Ông chồng, tai đã lãng đãng, nên đã mỉm cười ra đi. Chuyện Tiếu Lâm 12, thầy giáo pro. Thầy giáo bước vào lớp, quần áo xộc xệch, mặt hầm hầm, cả lớp lo lắng, vào cửa lớp, thầy rút chiếc dép phải ném bay vồ xuống góc trái cuối lớp. Cả lớp sợ, thầy rút tiếp chiếc dép trái ra ném, dép bay vèo xuống góc phải của lớp. Cả lớp run, tiến lại gần bảng, thầy hỏi. Thế nào, các cậu có sợ không, hả? Thưa thầy, sợ lắm ạ. Cả lớp đồng thanh. Thế vẫn chưa sợ bằng Đại chiến thế giới lần thứ 2. Các em lấy bút, vở ra học bài mới, Đại chiến thế giới lần thứ 2. Chuyện Tiếu Lâm 13, sửa chuông gọi cửa. Một thanh niên chạy ùa vào tiệm thợ điện, mặt đỏ gay tức tối. Sáng hôm qua tôi đã nói anh sai người đến sửa chuông nhà tôi rồi mà. Anh chàng giống lên, và ông cũng hứa sẽ cho người đến liền. Tôi đã làm đúng như thế, người quản lý ngắt lời. Tôi bảo đảm là có. Bill, anh ta quay sang gọi một nhân viên ở phía sau văn phòng. Hôm qua anh có tới Park Lot làm việc đó không vậy? Có, thưa ông, Bill đáp. Tôi có tới đó và nhấn chuông hơn 10 phút, nhưng không thấy ai mở cửa nên tôi đoán là mọi người chắc đi vắng hết rồi. Chuyện Tiếu Lâm 14, tỉnh táo. Vừa xong bữa nhậu đầu năm với bạn bè, anh chồng ngất ngư đi về nhà. Để vợ không đoán được là mình uống rượu quá mức, anh ta quyết định đi thẳng vào phòng và ngồi đọc sách, hy vọng vợ trông thấy sẽ nghĩ là mình tỉnh táo. Vài phút sau, cô vợ vào và hỏi. Anh đang làm gì vậy? Đọc sách. Vợ anh ta thét lên, đồ điên, đóng vali lại và ngủ đi.
Chuyện Tiếu Lâm 15, không thể cho. Thầy giáo sau khi dạy cho học trò một bài học về lòng hiếu thảo liền hỏi trò Bi. Nếu em có 2 cái nhà, ba em không có cái nào, em sẽ làm gì? Em sẽ cho ba một cái nhà. Giỏi lắm, nếu em có 2 cái xe, ba em không có cái xe nào, em sẽ làm gì? Em sẽ cho ba một chiếc. Giỏi lắm, em hiểu rất rõ bài thầy giảng. Một câu hỏi chót, nếu em để giành được 20.000 đồng, ba em lại không có đồng nào. Vậy em sẽ làm gì? Em sẽ không cho ba đồng nào. Ủa sao kỳ vậy, em cho ba cái nhà, cho ba chiếc xe, sao em lại không cho ba đồng nào? Thưa thầy, tại vì thật sự em có để dành 20.000 đồng. Chuyện Tiếu Lâm 16, khi 2 gã say rượu lái xe. 2 người say rượu nói với nhau, mày phóng vừa thôi, tao chưa muốn chết đâu. Người kia ngạc nhiên nói, tao có cầm lái đâu. Người kia thở phù, ủa tao tưởng mày lái, nãy giờ sợ gần chết mà không dám nói. Chuyện Tiếu Lâm 17, đại gia đình keo kiệt. Có ông chồng nhà nọ nổi tiếng về tính tiết kiệm của mình. Một hôm anh ta đi làm về ngồi xuống mâm ăn cơm, anh ta thấy món rau xào hôm đó rất ngon liền tò mò hỏi vợ. Sao hôm nay rau xào ngon thế hả mình? Cô vợ nghe vậy hí hửng khoe với chồng. Hồi sáng có 2 người mua chung một miếng mỡ lợn họ vào nhà mình mượn dao để xẻo ra chia. Lúc nấu cơm em đã rửa dao vào trong chảo nên rau mới ngon như thế đấy anh. Anh chồng nghe xong tức giận liền cho vợ một cái bạt tai, rồi quát lớn. Sao mà ngu thế hả rời? Sao không rửa vào chung nước để được ăn mấy ngày cơ chứ? Cô vợ uất ức quá ôm mặt liền chạy sang nhà bố mẹ chồng kể tội chồng mình, không ngờ bị ông bố chồng quát tháo. Nó đánh thế là còn nhẹ đấy, sao mày không rửa vào cái giếng nước để chúng tao cũng được ăn hả? Chuyện Tiếu Lâm 18, nỗi sợ của bệnh nhân tâm thần trước kỳ thi bằng lái. Một người đàn ông than với bác sĩ tâm lý, cứ đến mỗi đợt thi bằng lái xe là tôi lo lắm bác sĩ ạ, suốt mấy năm rồi vẫn không trị khỏi được. Bác sĩ nhẹ nhàng an ủi. Mọi việc rồi sẽ ổn, cứ bình tĩnh, cuối cùng thì ông cũng sẽ thi đậu bằng lái thôi mà. Người đàn ông lắc đầu. Tôi có bằng lái mấy chục năm rồi. Bác sĩ ngạc nhiên. Thế ông còn lo gì nữa? Người đàn ông thở dài. Chuyện tôi là người chấm thi thực hành lái xe. Chuyện Tiếu Lâm 19, sếp cứng họng trước lý do đi trễ của nhân viên. Phát hiện Tom đi làm muộn hơn 1 giờ, sếp tức giận quát, vì sao cậu lại đến trễ thế? Tom gãi đầu đáp, sáng nay trên đường đến công ty có cô gái đứng khóc làm rơi mất $100. Vậy là anh mất cả giờ đồng hồ để tìm lại tiền giúp cô ấy à? Sếp của Tom trợn mắt. Tom vội lắc tay. Không phải thế ạ, chỉ là em bận đứng đè trên tờ $100 ấy cho đến lúc cô gái kia rời khỏi. Chuyện Tiếu Lâm 20, cẩm nang chúc Tết. Chúc Tết tưởng như là chuyện quá quen thuộc với mỗi người, tuy nhiên vẫn có chuyện phải bàn. Ví dụ, bạn chúc ai đó sống lâu 100 tuổi, chưa chắc người ta đã vui. Tại sao vậy? Trước khi xoa tay chúc cả nhà người ta sống lâu 100 tuổi, bạn nên kiểm tra trước xem trong nhà có ai đã 99 tuổi không. Đến nhà ai ở chung cư, không nên chúc người ta tiền vào như nước. Vì có thể khu đó nước máy thường xuyên chảy như nhện tè. Đến nhà sếp, nếu thấy vợ chồng cô thư ký đang ở đó thì không nên chúc sếp sang năm sung sức, câu nói đó có thể làm cho chồng cô thư ký bực mình và sếp giật mình. Đến nhà bác sĩ hay người bán quan tài mà chúc người ta sang năm đắt khách thì khác gì chúc xã hội nhiều ốm đau chết chóc. Tốt nhất là nói, chúc anh, chị rất đắt hàng với bọn tham nhũng, bọn lừa đảo, bất chính, và luôn ế hàng với người lương thiện. Đừng chúc ai dồi dào sức khỏe, vì rồi nhiều nhà hàng làm không được vệ sinh cho lắm. Bạn là sinh viên ở lại nhà trọ ăn Tết, đừng chúc chủ nhà câu nào liên quan đến tiền nhé, kẻo người ta nhớ ra bạn đang khất tiền nhà tháng cuối năm đấy. Chuyện Tiếu Lâm 21, ai lấy nỏ thần? Thầy giáo hỏi học sinh, ai lấy cắp nỏ thần của An Dương Vương? Cả lớp im lặng, thầy chỉ một trò. Em có biết ai lấy nỏ thần của An Dương Vương không? Dạ không phải, em trò sợ sệt đáp. Vừa lúc đó hiệu trưởng đi qua, thầy giáo đang bực mình liền nói. Anh xem, học trò bây giờ tệ quá,
hỏi ai lấy cắp nỏ thần của An Dương Vương mà cũng không biết. Hiệu trưởng gật gù. Thôi, anh cứ bảo anh Vương làm báo cáo rồi tôi nói ban giám hiệu xuất quỹ đền cho, đừng làm dùm beng lên để mang tiếng chết. Chuyện Tiếu Lâm 22, tức ói máu. Khách du lịch dừng chân tại một nông trại và trao đổi với nông dân, 2 con bò sữa của ông mỗi ngày cho bao nhiêu lít sữa. Con đen hay con trắng, người nông dân hỏi lại. Ví dụ con trắng, 10 lít, còn con đen, cũng 10 lít. Thế ông cho chúng ăn gì? Còn con đen hay con trắng? Con trắng chẳng hạn, cỏ linh lăng. Còn cho con đen, cũng cỏ linh lăng. Này, nếu đối với 2 con bò, cái gì cũng giống nhau, tại sao lần nào ông cũng hỏi tôi rằng tôi nói về con đen hay con trắng? Du khách tỏ vẻ khó chịu về màn đối thoại. Vì con trắng là của tôi. À, ra thế, còn con đen cũng của tôi. Chuyện Tiếu Lâm 23, cái cân lắm điều. Một ông chồng và bà vợ đi cân. Khi ông chồng bước lên, cái cân nói, bạn quá gầy, cần bồi dưỡng thêm. Đến khi bà vợ lên, cái cân im lặng. Bà vợ lên lần nữa, cân vẫn im lặng. Đến khi bà bước xuống, cái cân lên tiếng. Xin các bạn đừng chen lấn, vui lòng lên từng người một. Chuyện Tiếu Lâm 24, ai là người tìm ra châu Mỹ? Trong giờ địa lý, cô giáo gọi Hà lên hỏi. Em hãy chỉ cô biết đâu là châu Mỹ. Hà chỉ trên bản đồ. Thưa cô, đây ạ. Cô giáo gật đầu. Tốt lắm, nào, thế bây giờ trò tí hãy nói cho cô biết ai đã có công tìm ra châu Mỹ. Thưa cô, bạn Hà. Trên đây là 24 chuyện cười Tiếu Lâm mà chúng tôi muốn chia sẻ đến bạn. Cảm ơn bạn đã quan tâm theo dõi video của chúng tôi.